trong chốn cung son lẻ loi hồn đơn, dù xa qua gấm nhung không thể lắm chốn niềm riêng. Số kiếp triệu cơ nối trôi ba đào, như cánh bướm trung truyền giữa đời. Hồng nhan sao bắn múa ân tình lại đêm đôi trao, vì dinh sang chứng cao trả dài. Lạnh lùng đêm giá băng không người sưởi con tim, chỉ riêng ta đêm tương tư. Giọt sầu dương. Hoàng thượng Gia Lam, Dương Nhi xin bái kiến Thái hậu. Dương Nhi hãy bình thân. Hôm nay có chuyện gì mà con đến đây thăm viếng mẫu hậu? Thưa mẫu hậu, con vừa phê xong tấu chương, chợt nhớ lại đã nhiều ngày không vấn an mẫu hậu, nên con vội vã đến đây để vấn an mẫu hậu. Dương Nhi, do mái lò thiều ca chấm nước dân an hòa nơi nơi, mà con đành lời câu hiếu ân để mô nương một mình cùng chương thơm than vì con thờ đêm ngày vào ra trong bóng con. hỡi Dương Nhi, con đừng lo âu mẫu thân đâu đem lòng trắng phiền. Chứ sang hà hoàng dài trẻ thơ, thương con hiền ngày đêm tâm sầu phiền lo, giữ muôn dân ấm no thái an. Hôm nay đã yên nước nhà, con đây nhanh chân bước dời dân an mẫu nương cung hoàng, mong cầu mẹ an khỏe bình yên. Tâm sương vui khi trông thấy con. Dương Nhi, con hãy ngồi xuống đây với mẹ. Mẫu hậu, con cam lỗi không thường xuyên thăm mẹ, chẳng hay phụng thể vấn đặng an khang. Tụi cung nhân có tận tâm chăm sóc cho mẹ. Mẹ vẫn an hảo, con không nên quá bận tâm lo lắng. Ngược lại, con phải chăm sóc cho mình, đừng vì quá lo chuyện triều ca mà tổn hao long thể. Con xin cẩn tuân lời mẹ dạy. Mẫu hậu, mấy hôm nay triều đình đã xảy ra một chuyện nho nhỏ, để con kể cho mẹ nghe nhé. Ở nơi biên đình loạn binh đao, mau tuôn cung hoàng người kêu ca, lao gia gây loạn, hồng thi vua đoạt quyền. Lao ái tạo phản à? Dương Nhi, rồi con xử như thế nào? vốn con đa tường mọi âm mưu, thiên la sắp bài nào dùng tha, bất ngại giang thần tuyền phanh thay hành hình.
Nghẹn ngào kêu tên nay còn đâu, lệ nhòa tuôn rơi đôi dòng châu. Mà nào dám nói không thành câu. Mối duyên tình ta cuốn theo dòng sâu. Cớ sao buồn đau để lụy mình gian, hãy mau lời phong để con tưởng tri. Không, mẹ chỉ bàng hoàng khi nghe tin người đã chết thôi mà. Dù sao thì Lao Ái cũng đã phụng sự bên mẹ một thời gian. Mẹ thật là quá nhân từ. Hắn chỉ là tên phản nghịch, ỷ vào chút công lao hầu hạ mẹ mà dám mơ tưởng đến những thứ không nên mơ tưởng. Chính hắn đã phao tin đồn nhảm chốt cung đình, hòng làm nhơ danh của mẫu hậu. Phao tin à? Tin gì? Lao Ái hắn đã nghênh ngang dám nhân mình thuộc vào quan gia, cùng trên mẫu nương kết giao duyên tình. Long quyền cậy thế chẳng biết kiêng về phép nước luật vua, buông lời nhờ danh mâu hoàng, làm sao mà con thứ tha sanh tồn. Nghe qua khiến ta lòng thêm kinh, chuyện sâu thẳm cùng cớ sao thừa trình. Hận người vô tâm gây khổ cho mình, lụy đến cho toàn gia, không hề sẽ kết duyên tình, dường nhị dùm thông hiếu cho mẫu hoàng. Mẹ đừng lo lắng, con trẻ am tường đâu nghĩ sai từ thân, trọn bề vẹn nghĩa không sơn, dình cấu tòng phu mẫu thân ghi lòng. Dương Nhi, mẹ không ngờ chỉ vì một phút tin người mà đã khiến gây ra đại sự chôn cung chưa? Mẫu thân, con đã truyền lệnh xử tử những người dám tung tin làm như danh mẫu hậu. Mẹ đừng lo nghĩ quá nhiều, vì chuyện này mà khiến phụng thể bất an. Nhưng con suy ngẫm lại, Lao Ái chỉ là một tên tướng nhỏ, có lý nào hắn lại có thể chiêu binh mại mã để dây binh tạo phản? Dương Nhi, ý của con là có người giúp cho hắn à? Phải. Con đã cho người đi điều tra căn nguyên, và con đã tìm ra người đồng lõa tiếp tay cho Lao Ái.
Và người đó là Trọng phụ Lã Bất Di. Không, không thể nào. Trọng phụ dù sao cũng là cha. Ý của mẹ là người đã đưa con lên ngôi hoàng đế, thì có thể nào lại tiếp tay cho Lao Ái Thí Chúa đoạt ngôi? Im đi! Cao sang nhung gấm quyền quy triều ca thái lòng ai, nghịch thiên đem lòng phản chúa gây lầm sai. Cầu xin Dương Nhi trả tường, sợ người chịu ức quan, dù sao cũng bao năm trường công hàng mà phai. Mẹ nhìn đi còn lời chi? Đây mật thư giữa Lao Ái và Lã Bất Di. Trọng phụ đã giúp Lao Ái chiêu binh mãi mà. Còn này đã thành nhân, trọng phụ không thể thao túng được triều đình nữa, nên muốn lập tân chúa để mặc tình điều khiển. Không, chuyện này e rằng có trá. Mẹ không tin trọng phụ lại làm như vậy. Dương Nhi, con định liệu thế nào? Chim rằng chung dân. Không, Dương Nhi, con không thể làm như vậy. Dương Nhi, mẫu hậu xin con hãy bình tâm suy xét lại. Võ Đào Quân. Dạ. Dương Nhi. Ngày xưa phụ dương lãnh thân triều ban, nhờ công ai giúp cố hương quy hồi. Mẫu thân vì nàng nhờ người ra tay, tìm phương giai cứu. Người ra sức khuôn phò triều ca, giúp trẻ an ngày vàng. Giờ đành dòng ân sát hại hiền lương. Nhưng do nơi người lòng ta tham có vinh sang, chức cao quý quyền nào của ai, cớ sao gây hờn mang. Đừng nên khấn xin mà chi. Dương Nhi, Loài gian chỉ mong sao cướp ngôi vương hoàng. không, Nghĩa xưa phải mơ, luật hình không tha. đừng. Cần nghiêm răng chung. Dương Nhi, con không thể giết trọng phụ. Người như Dương Nhi dù sao cũng Là gì? là tình thâm phụ tử. Thái hậu! Nếu như mẹ cũng muốn được tôn xưng là Thái hậu, thì nên nhớ rằng phụ vương của Doanh Chính chỉ có thể là Trang Tương Dương Tử Sở. Mẹ tha thiết mong con hồi tâm, chưa để cho thầm tình đoạn lìa phân ly.
ra phải toàn gia xử trảm, con làm sao có thể vị tình. Dương Nhi, mẫu thân thông thiết, con hãy nghe khuyên, giữ ban cho ai câu hiếu vẹn toàn. Dù chẳng nhận nhìn nhưng cốt nhục không sai. Lời nói chương tai ân yêu chẳng phai, tượng hoàng khuất non con vẹn lòng son. Nhìn giữ nước nhà họ doanh năm ngôi cao, Hai vị mẫu thân ghi trọn thâm tình, mơ lượng hải hạ nhất thứ nhiêu dung. thôi được, nghĩ đến công lao hạng mã, trẫm tha chết cho trọng phụ. Quốc gia truyền tịch thu gia sản, đuổi dòng họ Lã về quê cũ, vĩnh viễn không được bước chân vào kinh thành. Đa tạ Dương Nhi. Mẹ, nhìn mẹ buồn con thơ khó ăn, vì con khiến mẹ lệ rơi. Thân mẫu hỡi ai thương con khờ, vì gìn giữ gian sang con phải nên lo lương. Tâm mong nhớ tháng năm nào nơi chốn triều trao, dẫu khó khăn với bao nguy nan, nhưng chứa chan câu ân tình. Thương con trẻ lưu dòng bao ngày, chịu khổ trăm bề. Tuổi thơ vương lấy bao sầu, vì triều đình vì hoàng quyền, làm con tin để cho yên nước dân an hòa. Tâm nào đau quá than, cần kề bên mẫu thân ngày qua, giữ yêu trung còn gánh cho tròn, cùng chia sẻ sướng vui ngọt ngùi. Mẹ ơi thầm mong tiếng ru mẹ hiền. Dương Nhi, Mẹ ơi, thời gian qua giữa những tương tranh sâu xé giành quyền lực, khiến tâm tư con chịu nặng ưu phiền. Con thèm được như ngày xưa, được quỳ bên gối mẹ, nghe những lời mẹ ru vào giấc ngủ yên bình. Không chức cao quyền cả, không ngôi vị xa qua, chỉ có con với mẹ và những lời hát chứa chan tình mẫu tử. được, mẹ sẽ hát ru con vào giấc ngủ, để quên đi những sầu muộn đêm nay.
đây tiếng ru ơi trong bóng đêm, dòng cố hương xa mơ. Bao nhiêu năm tháng tha phương mong ngày trung quang, chùa xót con tôi thân là xin khấn nguyện trời cao đoái thương, độ trẻ thơ nên người mai sau quy dỗ sáng danh anh tài hiền nhân, thỏa hết bao tháng năm nhọc. Lời ru vẫn ngọt ngào nhưng sao trong lòng ta càng thêm chua cha. Lời yêu thương vẫn còn đây nguyên vẹn, mà lòng dạ mẫu thân đã đổi thay rồi. Vào tim ta khóc chỉ riêng mình, tình mẫu tử là thiêng liêng cao quý, nhưng đã vội rồi nay nghĩa ra tình ta. Giữa cuộc đời đầy rẫy lừa lọc dối gian, ta chỉ mong tìm chút bình yên bên gối mẹ, mà giờ đây chỉ còn là áo mong hiền mẫu đã đang tâm dứt chữ thâm tình. Dương Nhi, con muốn nói gì? Mẹ đây không hiểu. Thái hậu, trong câu chuyện tạo phản thì Chúa còn một nhân vật quan trọng nữa. Nhờ người này mà Lao Ái có thể vượt qua mấy lớp thành trì, tiến thẳng vào nội cung. Người đó là Đương Triều Thái hậu. Không, Dương Nhi ơi, mẹ không có ý hại con đâu mà. Thôi, còn vì bài phân đoan lìa tình thâm, mẹ đành lòng sao giết đi con mình. Quyền quy chung đinh hay vì đôi câu ái ân, mẹ đã trao tình với quân ác vàng nhuốc nhớ cùng định muôn đời khó phai. Nghe ngào dòng châu rơi biết nói sao, chúa trẻ tường tâm dương tự rối. Hỡi Dương Nhi nào nở ra cài, hai đời con dứt nghĩa thâm ân. Tâm càng ôi nhói đau, câu yêu ân này đành quên lãng. Nghiêm ký cương luật nước dình thôi hết mong. Trúng phung mẹ con. Dương Nhi vì yêu máu nương lâm
sai, vì tình đã gây oan sâu. Ta chỉ mong trọn duyên lứa đôi, tâm mới tình giao người ngọc bài, hồng dực ai đau lại hoàng cung trọn thề qua giao trúc mai, quyền ngưỡng kề sẽ không lìa ai. Có biết đâu đang gây nặng tay, con ơi hiếu thấu cho già lòng, nào đâu những tâm kế mưu kia bày ra. Xin hãy tin bao lời mẹ hiền phân Thái hậu, mẹ nói đi, trẫm làm sao có thể thứ tha. Thứ nhất, bổn phận làm mẹ, hùm giữ trên non thì ăn thịt con sao nở. Còn mẹ đã tự tay đưa dao cho người khác cắt đi nấm ruột của mình. không có. Thứ hai, bổn phận làm vợ lại vụng trộm tư thông trao tình luyến ái, lỗi đạo phu thê bằng trình tàn nát ô nhục gia môn. Người có thẹn với những canh quần thoa vẫn trung trinh thờ chồng, dù chỉ còn một mình quá bủa. Thứ ba, bổn phận thật tôi lại tiếp tay cho giặc thi chúa đoạt ngôi, nhờ danh sử tiết môn đời, sách sử ngàn sao sẽ còn lưu lại. Triệu cơ thái hậu vì một gã nhân tình mà khiến hoàng cung trang hòa máu lệ. Suýt nữa thì giang sang này đã hủy hoại vì một phút giây sai đắm ai ân của người. Hồn tiên đế trong suối vàng có thể nào yên nghỉ? Nếu trẫm vì tình mà tha thứ cho người thì làm sao có thể yên nước trị dân, làm sao có thể đối mặt với tiền đời nơi chinh xuôi? Trời ơi, lời con trẻ khiến ta như chim bao vừa tình mộng. Vị ngọt của tình yêu đã khiến con tim ta điên đảo, quên bỏ nghĩa thâm tình. Tháng năm dài ta thu lẻ chốn cung đình, mơ một bóng hình từ đầu ấp má, sưởi tim lòng băng giá từ ngàn năm. Mà đã quên bên ta còn ngọn lửa của mẫu tử ân tình rực sáng mãi không tan. Lời hối hận buồn màng quan trai đã mang, bát nước đổ đi làm sao hút lại được cho đây. Phải, tội lỗi này làm sao có thể thứ tha? Vậy hoàng thượng
có chết đi cũng đành cam chịu. Dù nửa lời cũng chẳng quan than. Dù sao cũng thâm tình mẫu tử, trăm lẽ nào nỡ giết từ thân. Quân, dạ, hãy đưa Thái hậu đến ung cung. Suốt đời không được rời ung cung một bước. Đa tạ hoàng thượng. Xin hoàng thượng hãy bảo trọng long thể. Triệu Cơ sám hối tội lỗi mình đã gây, và cầu nguyện cho ngài mọi sự bình an. dạ. Điều chi? Muôn tâu chúa thượng, Lã Bất Vi trước khi rời kinh thành đã bí mật gặp riêng một số đại thần. Lã Bất Vi, Lã Bất Vi, Lã Bất Vi. Thì ra ta vẫn còn quá nhân từ. Suýt chút nữa ta đã thả hổ về rừng. Thái hậu, mẹ thấy chưa? Mẹ cầu xin cho hắn con đường sống, nhưng hắn nào đem lòng cảm kích vẫn toàn tính cho mộng ba của riêng mình. Những kẻ có chúng dòng huyết thống thâm tình lại là người đâm ta những nhát dao chi mạng. Thái hậu, ngai vàng kia tuy rằng lạnh lùng, nhưng nó lại không phản bội lại ta. Quân, dạ, ban cho Lã Bất Vi một bình rượu độc, nói với hắn rằng một là hắn uống cạn bình rượu, bằng không toàn gia quyến sẽ bị phanh thây. Không, không, Dương Nhi ơi, con đừng giết trọng phu. Mẹ giang con. Những kẻ đối đầu với Tần Dương Doanh Chính đều sẽ chết. Không một ai có thể cản bước ta. Sau nước chư hầu, ta sẽ thâu về một mối. Ngôi vị tối cao kia chỉ có thể là của ta, là của ta, là của ta.